Ví dụ như thầy thấy cái đề tài mà làm cái gì hay hay là nên nếu mà dùng cái vật liệu tái chế thì nó sẽ đa dạng. Đúng cái phần này sẽ có những nhóm là chọn bằng chế, những nhóm thì bằng nhựa, những nhóm thì bằng kim loại, đúng không? Vậy là vật liệu đa dạng thì nó sẽ đa dạng trong cái cách thức và phải cái sự khác nhau, đúng không? Còn nếu mà cố định là bằng cái gì đó thì nó chỉ là một cái gì đó. lúc đầu tụi em cũng nghĩ vậy, sợ lúc làm là nó hợp là Đùa không chính là có thể thấy rằng là học sinh mà làm được là có thể nhựa, có thể giấy, tức là đây xin hỏi cái hộp đó phải có cái gì đó, rồi nó chứa được bao nhiêu và nó được trang trí và nó đặt ở vị trí nào, là nó tất cả những cái đấy là nó hướng được là ví dụ một cái hộp bút mà đựng bút nhưng mà ví dụ bỏ đựng bút nhưng mà đựng 10 hai cái nên là yếu tố tính toán làm cho nó ví dụ thầy đưa điều kiện rằng là phải đựng được ít nhất là 5 bút thế thì nó sẽ phải tính toán xem là cái hộp nào mà nó đủ ít nhất là 1 cái, đúng không? Có thể là một con mà chỉ được 2 cái không phải như vậy. Yêu cầu là em xác định cho thầy xem là cái chiều cao em đã cái nhận định thế nào là chiều cao để con đấy đúng không? Và ta sao nếu nó lý giải được rằng em đã đo cái bút này là với cái chiều cao như thầy thì nó đảm bảo được là đựng nó an toàn, nó không bị xòe ra bên ngoài, ok, tốt, đúng không? Chứ còn nó bảo là em cứ chẳng lý giải được là em cứ lấy bỏ vào là được thì nó sẽ không tốt bằng cái thằng lý giải đó, đúng không ạ? Và đấy, cái đấy là cũng tương đối để theo cái này chọn như thế nào được. Còn cái mà comment đây chính là cái mà ta gợi mở ở phần phía sau để nó đưa ra cái cách thiết kế. Thì cảm ơn thầy nhiều ạ. Qua thì tư vấn cho tụi em cái phần biểu hiện này thầy. Dạ rồi. Và cái đề tài của mình liên quan đến gì thầy? Dạ là làm dụng cụ đựng bút bằng cái vật liệu tái chế, tức là nó có thể làm bằng vỏ hộp sữa hay là cái chai nhựa nó cắt nó làm được cái nào. Cái chai nhựa này là 3 chai gọt lại á. Dạ rồi. Xuất phát từ một cái nhu cầu thực tế là học sinh cần có một cái chỗ để mà đựng bút để tránh bỏ gọi là lung tung ở trên bàn học chẳng hạn, hoặc là bị mất chẳng hạn, rớt chẳng hạn, hỏng bút chẳng hạn, ví dụ như vậy. Thì xuất phát một thực tế như vậy thì chúng ta sẽ giao cho học sinh sẽ làm một cái hộp bút. Và đồng thời thì cũng kết hợp với cái việc là tái sử dụng chất liệu tái chế, đúng không ạ? Thế thì đó là cái rõ cái ý nghĩa rồi, đúng không ạ? Cái ý nghĩa đầu tiên gọi là cái vấn đề đầu tiên, gọi là xác định cái vấn đề đó phải có cái yếu tố này đầu tiên. Vì sang bước thứ hai ta mới lần ra xem là nếu muốn làm như vậy á, thì mình phải sử dụng kiến thức gì, đúng không ạ? Mà thầy cô sẽ xác định cái STEM này STEM gì ạ? Đầu tiên phải xác định là tên đề tài này, môn nào, môn toán, chính xác đó ạ. Rồi để lớp mấy ạ cô? Lớp 3. Rồi sau đó thì dạng STEM là dạng gì ạ? STEM trải nghiệm. STEM trải nghiệm có nghĩa là học sinh đã học xong kiến thức rồi. Dạ. Bây giờ các em sẽ vận dụng kiến thức đó vào cái việc là thiết kế một cái hộp đựng bút, đúng không ạ? Thì gọi là STEM trải nghiệm. Có nghĩa là sau khi học sinh đã học xong bài gì cô? Đây nè. Cái này có phải gọi là trải nghiệm không? Là trải nghiệm đúng rồi. Tại vì sau khi học nó làm rồi mà nó sẽ một cái bài mà bài
hình học. Lớp 3 có một cái bài toán cái dạng thực hành là nó sẽ dùng một cái hộp cái bánh trăng rồi nó dán cái mặt hộp lại nó làm thành hộp bút vậy thôi, nó dán cái màu các mặt nó vậy thôi chứ Có nghĩa là bây giờ mình xác định xem là nó liên quan đến bài học nào á cụ thể. Nếu như vậy thì ta có gắn luôn nó vào STEM bài học được không? Thay vì chúng ta chỉ học các cái kiến thức xong rồi ta cho trải nghiệm thôi, vậy thì ta làm luôn. Nếu mà STEM trải nghiệm á, thông thường người ta hình dung là người ta sẽ dùng một loạt các cái kiến thức của nhiều môn học người ta để trải nghiệm. Còn nếu như đơn thuần nó chỉ là một cái bài liên quan đến hình học, hình chữ nhật, hình vuông, hình tròn, đúng không ạ, cùng một bài, thì tại sao tao làm STEM bài học? Đúng không thầy cô? Nó đơn giản, ví dụ như là thầy cô dạy xong kiến thức thì cái phần vận dụng á, cái phần vận dụng, phần cuối, phần 45 mã vận dụng thì chúng ta sẽ giao cho cái nhiệm vụ. Bây giờ chúng ta đã hiểu thế nào là hình chữ nhật, hình vuông, thì bây giờ các em hãy cắt. Bây giờ hãy có một cái nhiệm vụ, đúng không ạ? Chúng ta là mong muốn thiết kế một cái hộp đựng bút. Chúng ta hãy sử dụng kiến thức về hình chữ nhật, hình vuông. Chúng ta hãy thiết kế một cái hộp đựng bút với cái kích thước như thế này như kia, đúng không ạ? Chiều tất nhiên là mình phải tính toán chiều cao làm sao đừng cao quá để bút nó không bị lọt, hoặc đừng thấp quá để không bị đổ, vân vân. Thì đó gọi là cái yêu cầu rồi. Thì lúc đó mình lần thì cái bài này đơn giản như vậy thì ta làm STEM bài học sẽ hay hơn chẳng hạn, ví dụ như vậy. Toán lớp 3 nên trải nghiệm mà mô tả chủ đề thì xuất phát từ nhu cầu học sinh cần có một dụng cụ đựng bút để bàn giúp các em có thể vừa tiện lợi lấy bút mà không vứt bỏ lung tung, thực hiện được ý tưởng về việc trang trí, lao động, vệ sinh lớp học, có ý thức giữ an toàn trong khi thực hành tạo ra sản phẩm, tạo điều kiện cho học sinh sáng tạo ra sản phẩm từ các vật liệu có sẵn, hướng đến việc có ý thức phân loại rác, bảo vệ môi trường. Bên cạnh đó, hoạt động giúp học sinh hình thành các kỹ năng như là cắt ghép, vẽ và phát triển ý tưởng sáng tạo trong trang trí, vận dụng được kỹ năng tính toán, ước lượng để đo các vật liệu tái chế thành đồ dùng phục vụ học tập, vừa có tính thực dụng, vừa có tính thẩm mỹ và thể hiện được ý thức tiết kiệm, bảo vệ môi trường. Trong cái chủ đề này thì các yếu tố được thể hiện như sau. Về yếu tố khoa học là xác định được các dạng hình đã học, chế tạo dụng cụ đựng bút bằng những nguyên liệu đơn giản dựa trên kiến thức toán đã học. Về yếu tố công nghệ, học sinh phát thảo được mô hình của dụng cụ đựng bút, lọ đựng bút có nhiều mặt, nhiều ngăn cho kích thước hợp lý, tính hữu dụng cao. Về mặt kỹ thuật thì học sinh cắt dán trang trí được hộp bút, hộp có kích thước vừa phải và đảm bảo tính an toàn cho người sử dụng. Về yếu tố là toán thì đo được kích thước các mặt của hộp đựng bút sao cho vừa phải và các mặt đối diện phải bằng nhau, ước lượng được chiều cao, độ rộng của từng ngăn. Về nghệ thuật thì sản phẩm tạo ra đẹp, sáng tạo và có tính thẩm mỹ. Thì em vừa trình bày xong cái phần của nhóm 7 mà thầy cô góp ý để cho nhóm hoàn thiện hơn. Xin chào. Vâng, cảm ơn thầy rất là đẹp trai đến từ nhóm số 7. Ở đây thì sản phẩm là làm dụng cụ đựng bút bằng vật liệu tái chế. Như vậy thì đây cũng là một sản phẩm tôi nghĩ rằng là rất là có ý nghĩa trong cái thực tiễn. Nên là nhóm các cái chủ đề mà gắn với tạo ra các cái sản phẩm có những cái chức năng ích lợi khác nhau mà gắn với lại cái cuộc sống xung quanh của học sinh và của gia đình, thì đấy là một cái điều tốt, vừa là sản phẩm ứng dụng, nhưng mà cái ý thứ hai đó là giáo dục bảo vệ môi trường là một cái điều rất là có ý nghĩa. Nên các thầy cô triển khai theo hướng này là một hướng chúng tôi thấy rằng là có rất nhiều các cái chủ đề STEM và có thể khai thác được.
đúng không ạ? Và thì cái điều thứ nhất là như vậy. Thứ hai nữa là thầy cô đang chọn là môn toán 3 và tức là STEM trải nghiệm thông qua các tiêu chí ở dưới này thì chúng tôi cũng rất là nhất trí cao, và các cái yếu tố mà các thầy cô ghi ở đây thì nó cũng đều rất là rõ ràng và rành mạch. Ở đây thì tôi chỉ xin nói thêm một chút thôi là cái chỗ công nghệ này này là học sinh phát thảo được mô hình của dụng cụ đựng bút, loại đựng bút có nhiều mặt, nhiều ngăn, kích thước hợp lý, kích thước cao, rồi an toàn nữa. Thế thì những cái phần mà đuôi ấy đó tôi được hiểu chính là những cái tiêu chí mà khi các thầy cô đưa ra sản phẩm nó phải đảm bảo, bởi vì cứ mỗi một cái tiêu chí đó đưa ra thì chính là một giải pháp kỹ thuật đi vào đó. Ví dụ là phải đựng được bao nhiêu, tối thiểu bao nhiêu cái bút thì nó sẽ quyết định cái chuyện là cái hộp nó là to hay nhỏ, đúng không ạ? Tiếp theo là cái tính ứng dụng, tức là gì? Nó không được bỏ vào, nó không được tung ra bên ngoài. Khi mà chẳng may chạm thế thì nó liên quan đến chuyện chiều cao, đúng không? Chưa nói chuyện là cái bút đó là bút gì, nó phải đo cái này chứ. Cái đó này mà ít nhất là cái hộp nó phải ra đến đây, chứ hộp vấn đề chỉ ngắm cái này rồi đến từ tung ra bên ngoài để chạm phát là nó tung ra, đúng không ạ? Toán là chuyện đó. Rồi nó phải tính đến chuyện là phải an toàn và dễ sử dụng. Thế thì an toàn nghĩa là sao? An toàn nghĩa là cái mép của cái hộp ấy nó, bởi vì thường là nó sẽ rất là mỏng và sắc, đúng không? Thế thì phải gia công thế nào để học sinh nó chạm vào nó không được gây sức bẻ. Thế thì đấy là cả vấn đề. Thứ hai nữa là nó phải bền, đúng không? Bởi vì thường cái vỏ đấy là cứ hay dập cái nó hay bị cái mạnh, tác dụng mạnh ở cái miệng. Thế thì làm thế nào để cho nó bền? Đó, thì đấy cũng là toàn bộ các giải pháp kỹ thuật của CIDA. Nên là cái chỗ này độ khéo của quý thầy chính là các tiêu chí để đào tạo. Thì cứ mỗi một tiêu chí vào nó sẽ ra được một cái khả năng giải pháp kỹ thuật của học sinh. Thì đấy cũng là một cái điều rất là tốt, thầy ạ. Đó, thì ở đây chúng tôi cũng chỉ có một cái comment là như vậy để quý thầy cô chúng ta cũng có thể trao đổi. Thế còn ở đây thì trong cái phần mô tả chủ đề thì ý đầu tiên các thầy cô làm cái này rất tốt ạ. Nhưng mà cái đoạn ở phía sau thì các thầy cô cũng có thể tức là làm tô thêm một chút nữa, đó là tích hợp yếu tố là bảo vệ môi trường. Sau đó mới thông qua việc thực hiện cái chủ đề này thì tạo điều kiện học sinh có thể phát huy giọng trong kỳ việc thì rất là tốt, đúng không ạ? Để người ta đọc cái này đỡ nhầm với cái việc là kiểu tựa như một cái đài, đúng không ạ? Và thì cũng xin phép là góp ý như vậy. Và một lần nữa xin rất là cảm ơn phần trình bày hết sức là tuyệt vời và xuất sắc của nhóm số 7 ạ. Và đề nghị lớp cho một tràng pháo tay ạ.